Ngày xưa nhắc tới Phú Quốc là người ta nghĩ đến những làng chài ven biển, những thùng gỗ ủ nước mắm, những vườn tiêu trải dài trên đất đỏ và những chuyến tàu đánh cá ngày đêm ra khơi. Đó là một hòn đảo đẹp, nhưng vẫn còn khá xa lạ với phần lớn du khách trong nước lẫn quốc tế. Việc di chuyển ra đảo không thuận tiện như ngày nay, cơ sở hạ tầng du lịch còn khiêm tốn và rất ít người có thể tưởng tượng rằng nơi đây sẽ trở thành một trong những nơi du lịch đáng được quan tâm nhất Việt Nam và thậm chí là trên thế giới. Phú Quốc chính là hòn đảo đẹp nhất châu Á và giữ đến 3 kỷ lục thế giới. Địa lý đôi khi đi đôi với những lợi thế mà con người phải mất rất nhiều năm mới nhận ra hết giá trị. Phú Quốc nằm ở vịnh Thái Lan, cách bờ biển Campuchia gần hơn một số khu vực đất liền của Việt Nam. Hòn đảo có diện tích gần 600 km2, lớn nhất Việt Nam. Hòn đảo này thường được ví với Singapore vì diện tích có thể nói là tương đối giống nhau. Bao quanh đảo là hơn 150 km đường bờ biển với hàng chục bãi tắm đẹp, trong khi phía bên trong là những cánh rừng nguyên sinh rộng lớn thuộc vườn quốc gia Phú Quốc. Sự kết hợp giữa biển, rừng, núi và các quần đảo nhỏ tạo ra một hệ sinh thái hiếm thấy ở Đông Nam Á. Chính những điều kiện tự nhiên ấy đã biến Phú Quốc trở thành một trong những nơi du lịch đáng chú ý nhất của châu lục. Trong những năm gần đây, hàng loạt bảng xếp hạng du lịch quốc tế đã liên tục gọi tên đảo ngọc Phú Quốc. Đặc biệt, độc giả của tạp chí du lịch danh tiếng Condé Nast Traveler từng bình chọn Phú Quốc là hòn đảo đẹp nhất châu Á. Phú Quốc đã phải cạnh tranh với nhiều nơi, tất nhiên không phải chỗ nào trong số đó cũng là đảo. Ví dụ như là Bali của Indonesia, Phuket của Thái Lan hay là Boracay của Philippines. Tuy nhiên, điều khiến Phú Quốc nổi bật ngày nay không chỉ là vẻ đẹp tự nhiên. Hòn đảo này đang trở thành một ví dụ rất đặc biệt về cách một nơi có thể kết hợp giữa thiên nhiên và những công trình nhân tạo để tạo nên sức hút toàn cầu. Và minh chứng rõ nhất chính là việc Phú Quốc hiện sở hữu tới 3 công trình được sách kỷ lục Guinness Thế giới công nhận. Vì sao Phú Quốc được gọi là đảo ngọc? Để hiểu vì sao Phú Quốc vươn lên mạnh mẽ như vậy, trước tiên hãy nhìn vào điều kiện tự nhiên của hòn đảo này. Trong khi nhiều bãi biển nổi tiếng trên thế giới chỉ có biển đẹp hoặc là cảnh đẹp, thì Phú Quốc lại sở hữu nhiều lợi thế cùng một lúc. Nơi đây có những bãi cát trắng mịn kéo dài hàng km, những vùng biển xanh ngọc trong vắt, có rạn san hô, có rừng nguyên sinh và có cả những dãy đồi thấp chạy dọc theo đảo. Một trong những điều giúp du khách quốc tế thích thú nhất chính là màu nước biển của Phú Quốc. Vào mùa khô, nhiều khu vực có thể nhìn thấy đáy biển ở độ sâu khá lớn. Những bãi biển như là bãi Sao, bãi Khem hay bãi Dài thường xuyên xuất hiện trong các bảng xếp hạng bãi biển đẹp nhất của khu vực. Không ít người lần đầu đến đây đều bất ngờ nhận ra rằng Việt Nam sở hữu những vùng biển có màu sắc không hề thua kém Maldives hay là Caribe. Một yếu tố khác ít người để ý đó là khí hậu. Phú Quốc nằm ngoài vùng chịu ảnh hưởng trực tiếp của nhiều cơn bão lớn trên Biển Đông. Nhờ vậy, mùa du lịch kéo dài hơn so với nhiều điểm ven biển khác của Việt Nam. Điều này giúp ngành du lịch địa phương có điều kiện phát triển ổn định hơn và thu hút được nhiều nhà đầu tư lớn. Chính từ nền tảng thiên nhiên ấy, Phú Quốc bắt đầu bước vào giai đoạn chuyển mình mạnh mẽ từ một hòn đảo nghỉ dưỡng thành một trung tâm trải nghiệm quy mô quốc tế. Những câu chuyện khác về Phú Quốc đã được nói nhiều rồi, và trong video ngày hôm nay với bình luận viên Hải Thanh Story chỉ tập trung vào 3 kỷ lục thế giới của Phú Quốc mà thôi. Kỷ lục thế giới thứ nhất đó là tuyến cáp treo vượt biển dài nhất trên hành tinh. Có lẽ không công trình nào mang tính biểu tượng với Phú Quốc hơn tuyến cáp treo nối An Thới với Hòn Thơm. Với chiều dài 7.899,9 m, đây là tuyến cáp treo 3 giây dài nhất thế giới được kỷ lục Guinness công nhận. Chỉ riêng con số gần 8 km đã đủ khiến nhiều người ngạc nhiên, bởi phần lớn các tuyến cáp treo nổi tiếng trên thế giới chỉ dài có vài cây số mà thôi. Điều đặc biệt nằm ở chỗ đây không phải là cáp treo leo núi mà là cáp treo vượt biển. Khi cabin rời ga, người ta sẽ từ từ bay qua vùng biển xanh ngắt của quần đảo An Thới. Bên dưới là những chiếc tàu đánh cá nhỏ bé, những bè nuôi hải sản và những hòn đảo xanh nằm rải rác giữa mặt nước. Từ trên cao nhìn xuống, toàn bộ khu vực giống như một bức tranh nhiệt đới khổng lồ được vẽ bằng các gam màu xanh lam, xanh ngọc và xanh lục. Để hình dung về quy mô của công trình này, chiều dài gần 8 km, tương đương khoảng 100 sân bóng đá quốc tế đặt nối liền nhau. Hành trình kéo dài khoảng 15 phút, nhưng với nhiều người, đó là một trong những trải nghiệm đáng nhớ nhất tại Việt Nam. Không ít người nói vui rằng chỉ riêng tuyến cáp treo đã đáng giá cả một chuyến du lịch Phú Quốc. Sự xuất hiện của tuyến cáp treo không chỉ mang ý nghĩa du lịch, nó còn mở ra khả năng khai thác mạnh mẽ quần đảo An Thới ở phía Nam, biến những hòn đảo từng khá biệt lập trở thành những điểm đến dễ tiếp cận hơn bao giờ hết. Nếu cáp treo là cây cầu trên không, thì Hòn Thơm chính là đích đến của cuộc hành trình ấy. Trước đây, Hòn Thơm chủ yếu được biết đến với vẻ đẹp tự nhiên và dân cư thưa thớt. Nhưng ngày nay, nơi đây đã trở thành một trong những trung tâm vui chơi giải trí lớn của Việt Nam. Điều thú vị là quá trình phát triển này diễn ra trên một hòn đảo nằm giữa biển. Các công viên hiện đại, những trò chơi cảm giác mạnh,
các bãi biển được đầu tư bài bản và hệ thống du lịch dịch vụ quy mô lớn đã xuất hiện tại nơi từng chỉ có vài cộng đồng dân cư sinh sống bằng nghề biển. Đây là minh chứng rõ ràng nhất cho thấy du lịch có thể làm thay đổi hoàn toàn diện mạo của một vùng đất. Tuy nhiên, điều khiến nhiều người bất ngờ và đánh giá cao Hòn Thơm đó là việc vẫn giữ được phần nào vẻ đẹp tự nhiên vốn có. Biển vẫn xanh, các hòn đảo nhỏ xung quanh vẫn tạo nên một cảnh quan đặc trưng của quần đảo An Thới. Chính sự kết hợp giữa thiên nhiên và hạ tầng hiện đại giúp nơi đây trở thành một trong những điểm thu hút khách nhất của Phú Quốc. Kỷ lục số 2, nhà hát ngoài trời giữa biển trời của Phú Quốc. Ban ngày, du khách bị chinh phục bởi biển xanh và cáp treo, nhưng khi màn đêm buông xuống, một Phú Quốc mới lại xuất hiện. Trung tâm của thế giới ấy là Sunset Town, nơi diễn ra show diễn Kiss of the Sea, nụ hôn của biển cả. Sân khấu của chương trình đã được kỷ lục Guinness Thế giới công nhận là nhà hát ngoài trời sở hữu màn chiếu nước cố định và sức chứa lớn nhất thế giới. Đây không chỉ là một sân khấu biểu diễn bình thường, nó giống như một tổ hợp công nghệ khổng lồ kết hợp giữa ánh sáng, nước, lửa, âm nhạc và pháo hoa. Điều đặc biệt là sân khấu ấy được xây dựng hướng ra biển. Khi các hiệu ứng ánh sáng bắt đầu hoạt động, mặt nước, bầu trời và sân khấu hòa vào nhau tạo nên một khung cảnh rất đặc biệt. Nhiều người cho rằng đây là một trong những show diễn ngoài trời ấn tượng nhất Đông Nam Á hiện nay. Sự xuất hiện của công trình này phản ánh một xu hướng mới của ngành du lịch. Ngày nay du khách không chỉ muốn ngắm cảnh mà còn muốn trải nghiệm. Họ muốn có những khoảnh khắc đặc biệt, những bức ảnh độc đáo và những hoạt động đáng nhớ vào buổi tối. Chính vì vậy, các sản phẩm giải trí quy mô lớn đang trở thành vũ khí cạnh tranh quan trọng của nhiều điểm đến trên thế giới. Và Phú Quốc không nằm ngoài xu hướng đó, thậm chí còn dẫn đầu. Hãy đến với kỷ lục thứ 3. Nếu hai kỷ lục đầu tiên đã đủ gây ấn tượng, thì kỷ lục thứ 3 lại khiến nhiều người bất ngờ hơn nữa. Đó là San Bravia Gastro Pub, công trình được sách kỷ lục Guinness Thế giới công nhận là nhà hàng bia ven biển lớn nhất trên hành tinh. Với diện tích là 6.825 m² và sức chứa khoảng 5.000 khách. Nơi đây có quy mô tương đương một sân vận động cỡ nhỏ, nhưng điều đặc biệt không chỉ nằm ở diện tích. Điểm hấp dẫn nhất là vị trí nằm sát bờ biển và khả năng kết hợp giữa ẩm thực, giải trí và trình diễn nghệ thuật. Vào mỗi buổi tối, du khách có thể thưởng thức đồ ăn, ngắm hoàng hôn trên biển, vừa dõi theo những màn trình diễn thực sự ngoạn mục. Không khí ở đây giống như một lễ hội hơn là một nhà hàng thông thường. Đó cũng là lý do công trình này nhanh chóng trở thành điểm đến nổi tiếng đối với du khách quốc tế. Nhìn rộng hơn, kỷ lục này cho thấy Phú Quốc đang hướng đến một mô hình du lịch trải nghiệm toàn diện. Khách đến đảo không chỉ để ngủ tại resort hay tắm biển, mà còn để tận hưởng những hoạt động giải trí có quy mô và đẳng cấp quốc tế. Ngoài 3 công trình Guinness, Phú Quốc còn sở hữu một địa điểm thường xuyên xuất hiện trên mạng xã hội, đó là Apollo Cafe tại Sunset Town. Công trình này do kiến trúc sư nổi tiếng Bill Bensley thiết kế, người đứng sau nhiều khu nghỉ dưỡng xa xỉ bậc nhất trên thế giới. Apollo Cafe gây ấn tượng mạnh bởi kiến trúc giống như bước ra từ một bộ phim khoa học viễn tưởng, những khối hình cong, những cấu trúc đảo ngược và thiết kế lấy cảm hứng từ tổ ong khiến nhiều người có cảm giác như đang đứng trước một công trình đến từ tương lai. Chính vì sự khác lạ ấy mà nhiều hãng truyền thông nước ngoài từng giới thiệu nơi đây là một trong những địa điểm kỳ lạ và độc đáo nhất để chụp ảnh. Trong thời đại mạng xã hội, những công trình như vậy có giá trị rất lớn. Chỉ cần một bức ảnh đẹp được chia sẻ hàng triệu lần, hình ảnh của cả điểm đến đã có thể lan tỏa khắp thế giới. Ngày nay, Phú Quốc không chỉ là một hòn đảo du lịch, nó đang trở thành một thương hiệu, sân bay quốc tế, hệ thống khách sạn cao cấp, công trình kỷ lục thế giới và hàng triệu lượt khách mỗi năm, biến đảo Ngọc trở thành một trong những đầu tàu du lịch của Việt Nam. Tất nhiên vẫn có thách thức, và thách thức lớn nhất của Phú Quốc trong tương lai không phải là xây thêm bao nhiêu công trình mới. Điều quan trọng hơn là làm sao để giữ được những giá trị tự nhiên đã tạo nên danh tiếng của hòn đảo này. Những bãi biển xanh ngọc, những cánh rừng nguyên sinh, những rạn san hô và hệ sinh thái biển phong phú mới là tài sản quý giá nhất. 3 kỷ lục Guinness có thể giúp Phú Quốc nổi tiếng nhanh hơn. Những công trình hiện đại có thể giúp thu hút nhiều du khách hơn, nhưng chính thiên nhiên mới là nền móng của tất cả. Nếu bảo tồn được vẻ đẹp ấy, Phú Quốc không chỉ là hòn đảo đẹp nhất châu Á trong hiện tại, mà hoàn toàn có thể trở thành một trong những biểu tượng du lịch nổi bật nhất thế giới trong tương lai. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.